Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng. Mà với cái cách này thì các bạn làm rất là ngon luôn. Bánh bò nở đều và có nhiều rễ tre ở bên trong nè. Đặc biệt mình không cần nhồi bột nha. Rất là dễ dàng để thực hiện mà thành công, ngon miệng. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình dùng đây là 220g bột gạo lọc. Thì cái loại bột gạo này nó sẽ có dạng hạt vậy nè. Thì mình làm cái bánh bò nó nhiều để tre ngon hơn. Còn nếu mà không có thì các bạn dùng loại mịn nha. Mình dùng tiếp là 30g bột năng. Thì khoảng 3 muỗng canh hai loại này là 250g. Mình dùng đây là 220ml nước dừa tươi. Thì cái nước dừa tươi này các bạn có thể nấu nhẹ lên cho nó hơi ấm ấm vậy đó. Mình sờ tay vào nó ấm nhẹ là được, hoặc là mình ngâm trong cái thau nước nóng. 1 muỗng cà phê men khô. Men này là men nở nhanh không có cần kích hoạt. Mình dùng cái loại này. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn sẽ cho lần lượt 2 loại bột vô trong cái thau nè. Mình cho phần men vô đây luôn. Men này là 1 muỗng cà phê, là tương đương 4g men. Trộn sơ cái nha. Trộn cho cái phần bột nó quyện với men. Xong rồi mình hãy lấy nước dừa tươi mình cho vào. Nước dừa tươi thì làm bánh bò, cái bánh bò nó thơm và cái rễ tre nó trong khe luôn. Còn nếu mà các bạn không dùng cái nước dừa tươi mà mình dùng nước lọc cũng được nữa. Và mình nhớ pha vào trong cái chén nước lọc khoảng muỗng cà phê đường. Tại vì men này là men ngọt cho nên là phải cần đường thì cái bột của mình nó mới nở nhanh. Và mình cũng trộn đều, không có cần phải nhồi luôn. Mình áp dụng cái cách này mình thấy rất là thành công mà không có cần phải nhồi bột cực. Cho nên là mình chia sẻ đến các bạn. Và nhớ khuấy nha, mình trộn sơ qua trộn đến khi nào mình thấy bong bóng nó nổi lên á. Đây bắt đầu xuất hiện những cái bong bóng nhỏ nhỏ nè. Vậy là được rồi. Thì mình trộn khoảng 5 phút là bong bóng nó nổi lên nhiều. Như vậy là bột của mình nó bắt đầu nó dậy lên. Thì mình sẽ đậy nắp lại, mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ, tùy theo thời tiết nóng hay là mát nữa. Tiếp theo mình dùng 220ml nước cốt dừa, cũng là 1 chén vậy nè. Và nửa chén đường, 150g. Thì phần đường này là cái bánh của mình nó ngọt ngon á. Chút xíu muối, ngỗng vani để cho bánh nó thơm. Rồi bây giờ mình đi nấu nước đường. Mình dùng nửa chén đường. Muối mình cho vô luôn. Vani, còn không dùng vani thì dùng cọng lá dứa cắt nhỏ nhỏ ra nấu. Cho hết cái chén nước cốt dừa vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy sơ một cái nha. Mình sẽ bắt lên trên bếp luôn để mình nấu cái hỗn hợp này. Nấu với lửa vừa. Vừa nấu thì các bạn vừa khuấy vậy nè, để cho nó nhanh sôi và nó tan á. Mình không có cần phải sôi bùng lên đâu. Chỉ cần cho hỗn hợp nó sôi lăn tăn và đường nó tan hết là được. Rồi mình tắt bếp. Quay trở lại thau bột, mình ủ được 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Thì ủ đến khi nào mà các bạn thấy nó nở ra gấp đôi hồi nãy. Và mình thấy cái phần bột nó xốp nha. Vậy là được rồi đó. Mình trộn đều nó lên. Trộn xong hết rồi các bạn sẽ lấy cái hỗn hợp nước cốt dừa đường nè. Và nhớ là cái nước này nó sẽ nguội nha, không có quá nóng, hoặc là mình ấm ấm tay cũng được. Cho vô hết rồi trộn đều lên. Nếu như mà cái nước đường dừa này mà nó nóng là men sẽ bị chết. Thì men nó không còn hoạt động nữa thì bột nó cũng bị chai. Các bạn làm là nó sẽ bị chai. Nước chỉ ấm ấm nhẹ nhẹ. Trộn cho thật là đều. Rồi cái mình cũng khuấy vậy nè. Khuấy vậy giúp cho bột nhanh dậy và nó có rễ tre mà không có cần phải nhồi bột. Khuấy như vậy thì từ 1 cho đến 2 phút là được Bột nó sẽ lỏng ra. Mình sẽ ủ lần thứ 2 từ nửa tiếng cho đến 1 tiếng đồng hồ đến khi nó nở đều. Mình ủ này là khoảng 45 phút Các bạn thấy những cái bong bóng nó nổi nhiều lên trên cái mặt bột là được Thời tiết thời cũng hơi mát mát Nếu mà trời nắng các bạn đem ra phơi nắng thì nó nhanh dậy lắm. Rồi bây giờ thì mình sẽ khuấy đều lên.
những cái bọt nhỏ nhỏ nó sẽ xuất hiện ở trên cái mặt bột. Thì bột mà các bạn cảm nhận được nó xốp thì nó mới nở đều nha. Mình dùng những cái khuôn bánh khọt thoa sơ một lớp dầu. Mới thì mình chỉ cần thoa một lớp đầu tiên thôi. Rồi cái mình để lửa vừa cho bột vô. Cho lần đầu mình cho nửa khuôn. Chút nữa mình hãy gót bột vô tiếp. Khi mà các bạn thấy nó nổi bong bóng rồi nè, cái mình gót bột vô thêm cho nó đầy khuôn. Mình làm vậy là cái bánh nó nhanh chín và nó có nhiều rễ tre nữa, nó không có bị cháy khét ở bên dưới á. Đây, nó nổi nhiều bong bóng nè, cái mặt bột nó hơi khô ráo rồi ha. Bây giờ mình sẽ lấy cái bánh này mình úp qua cái bánh khác, hai cái mình cho thành một cặp. Làm vậy cái bánh nó nở tròn, nhìn rất là đẹp luôn mà hấp dẫn nữa. Hai cái thì thành một cặp vậy nè. Và nhớ cái mặt bánh hơi khô một chút, mình úp nó lại nhé, không có bị chảy tùm lum á. Cho nó qua luôn. Rồi các bạn gót thêm một chút bột vô trong cái bánh này nè, để cho những cái chỗ mà nó còn hơi thiếu á, nó sẽ lấp đầy luôn. Thì cái bánh nó căng tròn và nó đều. Những cái khuôn còn lại thì các bạn cũng gót bột vô, xay chở nó nha, để cho nó vàng đều. Chỗ nào còn thiếu bột á, thì mình chế thêm chút bột vô để cho nó nở ra. Chế thêm chút vậy nè, các bạn cho vô từ từ thôi, đừng có cho nhiều quá nó bị tràn ra ngoài á. Cũng xay nó qua cho nó vàng đều hai mặt bánh nha. Để lửa vừa thôi. Bây giờ thì thấy cái bánh nó vàng đều rồi nè, xung quanh ở trên ở dưới gì nó cũng vàng và nó căng tròn lên luôn. Rồi sẽ lấy bánh ra nha. Lấy bánh ra thì lần lượt các bạn cũng làm cho đến hết phần bột. Cứ hai cái bánh thì mình xếp thành một cặp để cho nó thành một cái bánh tròn. Bánh bò nướng đã làm xong thì tổng cộng mình được bao nhiêu đây bánh nè. Nó tròn quay à, nó nở và nó xốp tay, mềm chứ không có bị cứng. Xung quanh nè, vàng đều và mềm tay. Rồi bây giờ thì mình sẽ bẻ ra bên trong cho các bạn cùng xem rễ tre nhiều hay ít. Làm nước dừa tươi và nước cốt dừa kết hợp, cái bánh bò nó sẽ ngon, có độ béo và có độ thơm nữa. Rất là nhiều rễ tre luôn. Bánh nhỏ cho nên là các bạn thấy những cái rễ tre nó nhỏ nhỏ. Làm cái bánh lớn thì ra rễ tre nhiều lắm, mình nhìn rõ hơn. Và công thức này thì mình làm bánh hấp cũng ngon nữa nha. Nướng hay hấp gì đều ngon hết trơn á. Có độ ngọt nè, đậm đà luôn, béo nước cốt dừa và có độ thơm thon thỏn từ cái men của bánh bò rất là đặc trưng. Thì đến đây mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò này. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.